Chào các bạn, hôm nay mình xin review cái bàn phím Aula F75 Switch hiếm chứ mình chưa thấy ai review trên thị trường. Đây đó, màu nó là dạng tên của nó là Purple Slide Overlay Star Switch 3 Mode Connect. Switch này mình bấm khá là ưng ý nên mình muốn review cho các bạn. Mình thấy switch này Việt Nam ít người nào bán lắm. Thấy mình đặt tại chính hãng của Aula bên Trung Quốc á, thì bấm nó rất là phê. Các bạn nhìn này, stop ngon nè, người ta rất là tùy gu mọi người, nhưng mà rất là bộ kết bàn phím này ghê luôn á. Đây, mình thấy cho bạn coi switch này. Nếu mà không có switch đó, không có keycap mình nhầm đó, rất là phê, không có gì để chê. Mình săn sale được giá là 795k đó, dùng video, đúng rồi, Shopee video đó, để có test nha. Nó cũng remote như bình thường, như Aula bình thường thôi, như bản quốc tế nha các bạn. Đó, Type C đó. Đây. Nói chung là nếu mà ai mà chưa muốn trải nghiệm một bàn phím custom giá dưới 1 triệu để bét luôn, cái con switch này làm ở văn phòng mình nghĩ là nó không có ồn đâu, khá là phù hợp cho những người nào muốn làm văn phòng. Vì đây là clip đầu tiên mình review, không tránh khỏi nhiều thiếu sót, các bạn thông cảm nha. Thì mình thích quá thì mình mới làm clip cho các bạn coi về con bàn phím này. Thì các bạn có muốn có những câu hỏi nào về con bàn phím này, hãy comment cho mình phía dưới để mình sẽ trả lời cho các bạn. Đây, bây giờ các bạn thử thích chiều lép của nó nha. Đó. So với con bàn phím ghẻ của mình mua cách đây 10 năm, đây, khác biệt hoàn toàn. Khi cáp Ninja siêu đẹp, không phải biết nói sao nữa. Đây là cái cáp này khác hoàn toàn với cái cáp mình cảm nhận là mình có hai con Aula F75 lận, một con bản bình thường mạch ngược, mình cũng không nhớ, mình mua 750k đó, mua ở shop ở Việt Nam, nhưng mà mình sờ mình không thấy nó có độ sướng như cái bộ cái cáp này. Nó có độ cái cáp của việc bàn phím Aula F75 ở Việt Nam bán, mà bộ cái cáp bình thường á thì nó không có độ chắc như thế này. Cái này mình chưa thấy nó rớt nào luôn á, bỏ rất nó nghĩa rất là chắc nè. Đó. Đó. Nếu mình dùng đây, mình đang dùng Mac Mini nè, mình chỉ cho các bạn xem nè. Đó. Đó. Đó, một cái thiết lập bình thường. Đó. Đó, để mình thử cho các bạn coi. Xong. Đây. Độ phản hồi quá là nhanh, không cần, mình chưa cắt test luôn nha, có sao mình để vậy. Mình dùng mic mặc định của iPhone, không dùng mic riêng. Đó. Mình chuyển đổi vì mình không có đồ kê tay nên mình dùng cái nút spay ngược nha các bạn. Đó, mắt là phê, không cần lúp, tất cả đều đã được xử lý xong bởi Aula. Cảm ơn các bạn theo dõi.